Vào ngày mùng 4 tháng 6, tôi gửi tin nhắn cho một tổ chức có tên là Cocoon tại Cần Thơ để xin hỗ trợ tìm nhân vật. Theo như trang Facebook của tổ chức nói, Cocoon Cần Thơ là tổ chức phi lợi nhuận được Trung tâm Chính sách Nhân quyền Liên Hợp Quốc thành lập vào năm 2011. Tôi biết đến trung tâm qua giới thiệu của một người bạn của bạn tôi quen. Khi nhận được hồi âm của trung tâm, bất kể nó chỉ là một tin nhắn đơn giản muốn biết dự án tôi là gì, tôi như chết đuối vớ được cọc. Cocoon Cần Thơ có một số hoạt động tiêu biểu như là chương trình giáo dục định hướng cho người kết hôn nhập cư hay là dự án Việt Hàn chung tay chăm sóc. Thì hôm nay mình sẽ có dịp tới thăm cơ sở vật chất của trung tâm này thì của Cocoon, gọi là Cocoon Cần Thơ, là Korea Center of United Nations, đó là Liên Hợp Quốc của Hàn Quốc về nhân quyền, đó là một tổ chức phi lợi nhuận và có sự hợp tác với lại Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Cần Thơ. Can you tell me a little bit about your workplace? Okay. This is we have a library and playground for public, and so everybody who want to use the library and playground. Tôi tin là một trung tâm phi lợi nhuận vì xã hội và vì cộng đồng như vậy sẽ hiểu được tính chất công việc mà tôi đang làm. And following our video today, I will show you a little bit of the area of the library and the football court that is open for public. And this is a great place, for women who got married with South Korea. Ngày 15 tháng 8, sau khi ở đảo Tân Lộc khảo sát 2 ngày, tôi quyết định lội ngược dòng, bắt xe khách từ Tân Lộc tới trung tâm thành phố Cần Thơ để có thể gặp trực tiếp giám đốc trung tâm. Tôi đã nghĩ rằng chỉ cần mình thành tâm tới tận cửa để trình bày dự án thì mọi do dự của họ về một cá nhân không tên tuổi, không có tổ chức nào bảo trợ sẽ tan biến. Tôi đến Cần Thơ hôm đó cùng Bình, em gái của chị Min. Tối đó, chúng tôi đi loanh quanh. Nghĩ theo một hướng tích cực thì chuyến đi này coi như là một chuyến đi chơi vậy. Tôi chưa biết gì về Bình trước đó và Bình thì cũng không hỏi gì về tôi. Cái lần này nhẹ mà nó không quăng thôi. Ơi, bẻ cốc ngậm cái miệng lại nghe trời. Ngày đầu tiên khi tôi mới tới, Bình lấy xe máy chở tôi về nhà. Bình là em gái thứ hai của chị Min. Sau khi chị đi lấy chồng, bố mẹ chị cũng làm visa sang lao động tại Hàn Quốc. Hiện giờ, Bình cùng em út sống với ông bà nội và gia đình chú ba. Đếm sơ sơ, cả gia đình cũng có 10 người chung sống. Khi tôi tới gặp mọi người, không ai biết tôi tới để làm gì hay quen chị Min thế nào. Kỳ lạ là không một ai hỏi và tất cả mọi người đều hết sức bình thường. Khi tôi nói chuyện với Bình, em mới biết là tôi tới Tân Lộc để làm khảo sát tìm nhân vật cho phim tài liệu. Nhà chị Min có 2 người lấy chồng nước ngoài, một là chị, 2 là cô Tư, em gái bố chị. Cả hai đều lấy chồng thông qua mai mối. Sau khi học xong lớp 12, Bình không có ý định nộp vào trường đại học nào ở Việt Nam cả. Bình thích học tiếng Hàn, muốn học ngành ngôn ngữ. Em bảo bố mẹ em sẽ trả tiền học nếu như mà em quyết định học đại học ở Hàn Quốc. Bình cũng đùa mà có khi cũng nói thật rằng nếu tôi không tìm được nhân vật thì cứ quay em. Bình cũng muốn lấy chồng người nước ngoài, nhưng ít nhất là phải 2 năm nữa, không thì 3 năm. Em chưa hẹn hò với ai bao giờ. Em nói là bố em hay là ông nội em cũng đều là những người khó. Nhưng có lẽ điều đó không phải vấn đề. Em bảo chị Min sẽ giới thiệu cho em một ai đó để yêu rồi cưới.
và nếu có thể tìm hiểu trước khi cưới thì tốt, còn không thì thôi. Nhờ có Bình, tôi quen được Ý, bạn cấp 2 của em. Ôi gì vậy trời? Nó quay kìa. Tao biết không? Một lần mất niềm tin là vậy, lần em bắt cẳng nha. Ý là một người vui vẻ, hoạt ngôn, xinh đẹp nhưng luôn sợ người xấu. Tại vì ở nhà em hay bị chê, Ý nói vậy đó. Mày để con tao lấy chồng. Để tao cầm. Khi nào mày để con tao lấy chồng á? Ý nghĩ chuyện lấy chồng là do cha mẹ sắp đặt, còn nó chỉ là một cái lá thả trôi trên dòng nước. Chuyện gì khó quá, nó mặc kệ, đến đâu thì đến. Ý bỏ học năm lớp 9, rồi sau đó mấy năm lên Sài Gòn làm nail. Được 2 năm thì bùng dịch, về lại Tân Lộc. Hồi đó Ý có người theo đuổi, mà em nói anh ấy tốt lắm. Nhưng bố mẹ không đồng ý, do vậy Ý cũng thôi luôn. Em bảo em không muốn làm khổ người ta. Bốc con thử đi. Thôi chị quay mặt em sao? Không, chứ không quay mặt em. Tôi tự hỏi làm sao Ý có thể phó mặc hạnh phúc của đời mình cho người khác được nhỉ?